Thật sự nhá, các cô ơi, văn hóa của phố cổ Hà Nội nó như này. Lúc nào buồn ấy, muốn xả chết cứ lên trên này này, ngắm chép có mà đầy nhá. Đấy, rất là nhiều nhá. Thật sự nhá, các cô ơi, mọi người trên này toàn gái xinh thôi. Đấy, lên xem ghép đôi này. Cầu 11. Đấy, các cụ nhìn không? Toàn gái xinh rồi. Các bố chiếu vợ nhá, chiếu chép thì lên trên này cũng đầy. Mẹ em chép trên này hàng giàn này. Xinh chưa? Toàn gái xinh thôi nhá. Đấy. Gái xinh này nhá. Các bố làm chưa có vợ nhá, cứ lên trên này nhá. Tôi có vợ con rồi, tôi lên xem cho nó vui thôi. Mẹ em này. Cho em mình TikTok với à? Được. Nhớ nhá, cho mai đăng TikTok lên Rồi. mới cho nó lên mới. Cho nó lên sóng nào, lên sóng rồi. Rồi nhá.